Cô gái vì mấy nhóc con mà đồng ý chia tay nhưng vẫn ở chung nhà. Anh ngờ quay ngoắt một cái, đòi anh chồng trả tiền thuê nhà luôn. Anh chàng tức xì khói, bèn kể lại chuyện xưa cũ ngày nào. Anh đây đúng là nuôi em tốn cơm tốn gạo mà. Đâu chẳng giúp ích gì. Ai dám giật cái nhà của anh hả? Anh không chỉ làm ầm lên đội làng đâu nhé. Anh còn kéo lên tận trấn nữa cơ. Dù sao anh cũng là thanh niên trí thức về quê mà. Mấy người mà dám bắt nạt anh thế này, thì anh không tin trên đời này không có chỗ nói lý lẽ đâu. Nhà họ Triệu nghe xong sợ xanh mặt, cứ tưởng chị Lâm là thỏ con dễ thương, ai ngờ lại là một chiến thần không ngại va chạm. Nếu chuyện này mà ầm ĩ to, không chỉ nhà họ Đàm bị họp làng phê bình đâu, mà nhà họ Triệu cũng có khi bị déo tên nữa. Chuyện nhà họ Đàm là của mấy người đó, tự mà lo liệu đi nha. Bà mẹ Triệu tức quá, dẫn cả nhà bỏ đi luôn. Chị Triệu Tuyết mắt rưng rưng, lòng thì buồn bã tủi thân lắm. Sao số mình khổ thế này cơ chứ? Có người như anh có thấy xứng với em không hả? Sống được thì sống, không được thì im lặng dùm em, đừng có líu lo suốt ngày nữa nha. Anh Đàn Đại không muốn mất mặt chút nào, còn muốn khoe với anh Đàm Châu Mặc rằng đây mới là phong cách đàn ông đối với phái đẹp nè. Chị Triệu Tuyết không dám mở miệng luôn. Chị biết làm gì bây giờ, nhà mẹ đẻ thì chẳng còn chỗ cho chị dung thân. Chị đành phải nhẫn nhịn thôi, để còn có chỗ mà sống yên ổn nữa. Anh Đàm Hữu Quý tức quá, vung tay áo bỏ đi luôn. Chị Lâm Lai Đệ thở phào nhẹ nhõm, cả người như chút được gánh nặng vậy. Anh Đàm Châu Mặc thở dài một cái thật to. Trong căn phòng yên ắng, chỉ còn tiếng nức nở hồi hộp của ba cô con gái nhỏ. Đàm Châu Mặc, mình chia tay đi nha. Con cái để em tự nuôi. Chị Lâm Lai Đệ buồn bã lên tiếng, ngỡ rằng mình sẽ bình tĩnh lắm. Nhưng đến đoạn này, nghĩ đến lúc thốt ra câu đó, nước mắt cứ tuôn rơi ào ào. Anh Đàm Châu Mặc nghe tiếng nức nở khe khẽ của chị, lòng dạ bỗng thấy khó chịu ghê. Thời gian này chị ấy mệt mỏi quá rồi. Ai cũng ép chị ấy hết. Ai cũng làm mặt khó coi với chị ấy. Hai người sống đã khổ thế này, một mình em nuôi con kiểu gì đây? Nói linh tinh gì vậy hả? Anh khỏi lo cho em, sống với anh chẳng no bụng, chẳng ấm lưng. Đã vậy còn bị cả nhà anh bắt nạt nữa. Ngày tháng thế này em không muốn sống nữa đâu. Là em nhìn nhầm người, là em chọn lầm chồng. Những lời này như mũi dao đâm thẳng tim anh Đàm Châu Mặc. Anh vẫn nhớ rõ như in ngày xưa. Khi anh nói muốn cưới chị ấy, chị vui mừng nhảy bổ vào lòng anh, khen anh là người đàn ông tuyệt nhất trên đời. Còn bây giờ thì sao? Chị bảo anh là người tệ nhất thế gian này. Thời buổi này ai mà chia tay chứ? Em cứ coi anh như biến mất đi là được. Dù sao dạo này mình cũng ngủ riêng giường rồi mà. Sau này cứ thế mà sống thôi, chăm sóc tốt 4 nhóc con là ổn. Chị Lâm Lai Đệ lau nước mắt. Chị biết thời này hiếm ai chia tay lắm. Chỉ có người ra đi mãi mãi, chứ ít ai cầm giấy xanh ly hôn đâu. Cách anh Đàm Châu Mặc nói cũng hợp lý phết. Thôi cũng được, nhưng đây là nhà của em nha. Anh phải trả tiền thuê nhà cho em, mỗi tháng 1 đồng thôi. Anh Đàm Châu Mặc cười tự giễu một cái, không nói gì, mà chị Lâm Lai Đệ ghét nhất kiểu này. Anh mà không đồng ý thì chia tay luôn cho xong. Em còn trẻ trung thế này, dáng vẻ cũng chẳng tệ, anh đừng cản em tìm người mới nha. Nghe nói chẳng bao lâu nữa, thanh niên trí thức sẽ về thành phố đó, em sẽ về Vân Thành. Tìm một anh chàng thành phố, sống sướng hơn ở đây. Lai Đệ, giờ em chê anh rồi hả? Muốn chia tay luôn sao nổi? Em làm vậy mà được à? Hồi đó sao anh lại tin lời ngọt ngào của em chứ? Anh nói lời ngọt ngào gì đâu mà. Em nói rõ ra cho anh nghe coi nào. Anh Đàm Châu Mặc chẳng thèm đáp, quay lưng bước đi luôn. Đúng là con gái, nói lời nào cũng như gió thoảng qua, chẳng đáng tin chút nào. Bên kia, anh Đàm Hữu Quý vẫn chưa chịu chạy ra đội làng tìm anh Hoàng Vĩ kể chuyện này. Hy vọng anh ấy khuyên chị Lâm Lai Đệ dọn ra khỏi nhà. Chú Đàm ơi, cháu phải nói thật với chú vài lời nha. Chú làm việc không công bằng tí nào. Dù có hiếu thảo đến đâu cũng sẽ bức xúc thôi. Hồi đó ba anh em góp tiền sửa nhà mới. Nói lý thì cả ba đều được ở nhà mới chứ. Nhưng chú Đàm lại đuổi nhà anh hai ra ngoài. Cả nhà phải chen chúc trong cái nhà đất xóc xập. Xém chút nữa bị đè chết luôn. Hết cách, anh ấy mới chạy đến nhờ nhà cháu. Anh ấy mới được chia cái chuồng heo bỏ hoang để sửa lại. Giờ người ta sửa nhà sạch đẹp rồi. Chú lại kêu dọn ra để nhường cho anh cả. Làm vậy không được đâu nha. Con cái đều là con, phải thương đều chứ. Chuyện này kịch tính ghê. Cháu biết nhà chú đang gặp chuyện mà. Nhưng cháu cũng chẳng biết làm sao. Vậy thì làm theo lời anh Châu Mặc đi, dựng một bức tường giữa nhà chú ấy. Chia đôi ra là ở được ngay. Anh Đàm Hữu Quý hết lời để nói luôn, bị từ chối thẳng thừng, đành đi về. Sau đó anh còn tìm anh Đàm Châu Mặc nói thêm. Cháu ở đây giờ còn phải trả tiền thuê nhà. Mấy chú đừng nhắc chuyện đổi nhà nữa nha. Anh Đàm Hữu Quý nghe xong tức đến nói không ra lời. Đúng là chị Lai Đệ ghê gớm thiệt. Dám thu tiền thuê của cả chồng mình luôn. Anh tức thì có tức, nhưng cũng chẳng dám gây chuyện với chị Lai Đệ nữa. Chuyện tranh nhà coi như xong luôn. Vài ngày sau đó, chị Tuyết bị nhà mẹ đẻ gửi trả về. Bị anh Đàm tạm nhốt trong phòng dạy dỗ suốt 2 tiếng. Tiếng kêu la vang trời, cả làng đều nghe thấy luôn. Chị Tuyết nằm bẹp mấy ngày không xuống giường được, cũng chẳng dám gặp ai nữa. Trong lòng chị âm thầm trách chị Lâm Lai Đệ. Nếu không phải tại chị ấy nhiều chuyện, thì mình đâu có khổ thế này. Hôm nay anh Đàm Châu Mặc từ đội sản xuất tan làm về nhà.
Mệt đến đau cả lưng luôn. Vừa bước vào sân, đã nghe chị Lâm Lai Đệ gọi ba cô con gái lớn hát hò rộn ràng. Lai Đệ ơi, tối nay ăn gì đây? Nhà có gì thì ăn nấy thôi. Anh Đàm Châu mặc vui vẻ hẳn lên. Hơn 20 ngày rồi đó, đây là lần đầu tiên chị Lâm Lai Để dùng giọng dịu dàng thế này. Nói chuyện với anh, dù cãi nhau ầm ĩ, vẫn phải nhờ anh nuôi lớn bốn cô công chúa chứ. Anh thấy rau muống trong sân mọc tươi tốt quá. Em xào rau muống ngon lắm luôn. Hôm nay em nấu cơm nha. Chị Lâm Lai Đệ định mở miệng từ chối, thì bé Đàm Đông lững thững chạy tới. Chú bảo ông nội kêu cháu qua cứu chú nè. Nhà đang xây tường đó. Ông nội bảo chú qua giúp một tay. Anh Đàm Châu mặc muốn đi giúp lắm. Xong bức tường sớm một chút, thì anh Đàm Hữu Quý sẽ hết mơ mộng đổi nhà nữa. Anh đi giúp một lát nha. Trông con thì anh trông một ngày rồi, giờ tới lượt em chứ. May mắn ơi, dẫn em nhỏ lên giường chơi một lát đi nào. Tường bên đó xong sớm, thì không ai ầm ĩ chuyện đổi nhà nữa. Với lại dù sao đi nữa, anh cả anh ba đều là anh em ruột thịt. Không giúp thì cũng kỳ lắm. Tuy anh thôi, giờ anh đâu còn là chồng em nữa đâu. Chỉ là người thuê nhà của em thôi, em không quản được anh. Nhưng em có quyền không cho anh thuê nhà nha. À mà con cái là máu mủ của anh đó, anh phải trông chứ. Anh hiếu thảo, anh tốt bụng. Anh đối xử tốt với anh em nhà mình. Hy vọng anh cũng chia sẻ chút tốt đẹp cho con gái nữa. Công con đi làm việc cho nhà họ đi nha. Anh Đàm Châu mặc bị chị nói đến nghẹn họng, muốn cãi lại vài câu, nhưng sợ chị lại nổi khùng như trước. Hôm nay chị ấy khó khăn lắm mới dịu giọng với mình chút xíu. Con nói với ông nội dùng chú mệt quá rồi. Hôm nay không đi đâu. Con gái mà dám trước mặt chồng đòi tìm bố dượng cho con. Đã vậy còn muốn tìm một anh chàng lớn tuổi nữa. Ông chồng vốn ít nói cuối cùng cũng bùng nổ luôn. Nhị thúc ơi, ông nội bảo chú qua đó. Ông nội già rồi, làm việc nặng không nổi đâu. Nếu ông mệt mà bệnh, bảo qua nhà chú dưỡng bệnh đó. Chú Đàm Hữu Quý không làm việc nặng được đâu. Nếu mà lỡ có chuyện gì, thì cũng phiền lắm. Anh thấy chị Lâm Lai Đệ hơi làm quá tí. Anh đi làm một lát thôi, em đừng làm khó anh nha. Chuyện nghe được là anh nghe em hết rồi. May mắn, đi nào, đội trưởng với thư ký mời tớ luôn rồi. Em làm gì vậy hả? Vui làm sao nổi. Giờ anh nhìn em trướng mắt lắm luôn. Anh nghĩ thông rồi. Kiếp này cứ vui vẻ mà sống thôi. Ai làm anh buồn, anh đá họ ra khỏi cuộc sống của anh luôn. Anh chán kiểu đàn ông như em rồi. Sở dĩ anh chịu được lâu vậy là vì mấy đứa nhỏ thôi đó. Nhưng giờ em đúng là đồ ngốc nghếch. Đúng là kịch tính. Cơm nhà không nấu, con không trông, lại đi giúp việc cho nhà người ta. Em nói xem anh cần người đàn ông như em làm gì? Chẳng giúp ích gì hết. Đó không phải nhà người ta, đó là anh em ruột của anh mà. Đối với anh em ruột, cái gì cũng thân thương hết. Chỉ có vợ con là không thân thôi hả? Em đi mà sống với anh em ruột của em đi. Anh với mấy đứa nhỏ chẳng trông chờ gì vào em nữa. Anh dẫn con đi lấy ông già nào đó cũng không cần em. Anh cho ông ấy ngủ với vợ em luôn. Cho con em gọi ông ấy là ba luôn nhé. Em tưởng chỉ mình em biết nổi khùng hả? Ai mà không biết đâu chứ. Chị Lâm Lai Để chẳng ngại ngần gì, tôn một chàng không kiêng nể luôn. Hai vợ chồng nhìn nhau chằm chằm, đều bướng bỉnh và tức tối lắm. Lâm Lai Đệ, em nghĩ anh không dám dạy dỗ em thật hả? Đúng là ngứa đòn rồi, càng ngày càng quá đáng. Gì cũng dám nói ra miệng. Đừng tưởng anh hiền nhé. Anh chưa bao giờ nghĩ vậy đâu. Dù sao em cũng chẳng thèm để ý anh tí nào. Hai đứa mình cưới nhau chỉ là sống tạm bợ thôi. Giờ chẳng còn lý do gì để tạm bợ nữa. Lần sau còn nói mấy lời sằng bậy đó, thử xem anh có dạy dỗ em không. Anh cứ đi mà ngủ với ông già nào đó, anh cho con em gọi ông ấy là ba luôn. Em thích đi đâu mát mẻ thì đi đi. Lúc đầu anh Đàm còn muốn ra ngoài cho nguôi giận, nhưng nghe chị nói vậy, chẳng chịu nổi tí nào nữa. Với sức mạnh như trâu của anh, dễ dàng bế bổng chị lên ném lên giường luôn. Anh mặt đầy tức giận, nhưng chỉ vỗ nhẹ vài cái vào mông thôi. Em nổi điên gì vậy hả? Chị Lâm Lai Đệ với tay túm anh Đàm Châu mặc một tay giữ luôn hai tay chị, nhưng vẫn không nỡ ra sức mạnh tay lắm. Biết lỗi chưa hả? Thấy anh tức mà vẫn không đánh mạnh. Chị Lâm Lai Đệ trong lòng buồn cười lắm. Bỗng dưng lại nghĩ, ông này vẫn còn dạy dỗ thêm được nha. Em đối với anh sao? Thì anh đối với em vậy, đáng đời em lắm. Anh Đàn Châu mặc nhìn chằm chằm chị, lòng bỗng mềm nhũn ra. Đúng là thôi chị ấy thật rồi. Bên kia, bé Đàm Đông chạy về nhà mình. Trong sân, anh Đàm Tam và anh Đàm Đại đang xây tường. Nhị thúc không tới đâu. Nhị thúc ở nhà, đè nhị thẩm xuống dạy dỗ nè. Dạy mạnh không vậy? Bé Đàm Đông kể chuyện một cách úp mở. Anh Đàm Tam và anh Đàm Đại cũng tò mò vểnh tai nghe ngóng. Sau chuyện lần trước, hai anh em như thành kẻ thù, chẳng ai thèm nhìn mặt ai nữa. Nếu không có chú Đàm Hữu Quý ở đây trông chừng, chắc hai người còn lao vào đánh nhau nữa.
Đáng bị dạy dỗ lắm, không dạy không ngoan. Vậy nhị thúc còn qua không? Dạy thì dạy, nhưng việc vẫn phải làm chứ. Con qua gọi thêm lần nữa đi. Đông ơi, bé Đảm Bắc lại lon ton chạy qua nhà nhị thúc nữa. Nhưng lần này, cửa nhà chị Lâm Lai để khóa chặt rồi. Bé đứng ngoài gõ cửa gọi mãi, mà chẳng ai thèm trả lời. Nhà nhị thúc khóa cửa, gọi hoài không mở luôn. Ba ơi, ba qua gọi giùm con đi. Sao việc nhà mình thì chú ấy không làm chứ? Chú ấy cũng là con trong nhà mà. Để mai gọi tiếp đi. Anh Châu mặc bình thường hiền lắm, nhưng mà nổi cáu lên thì hơi bị đáng sợ đó. Đừng chọc anh ấy nữa nha. Cơm tối là do anh Đàm Châu Mặc nấu đó. Ba cô con gái lớn quây quanh bàn ăn ngon lành. Còn anh Đàm Châu Mặc với chị Lâm Lai Đệ thì đang giận nhau. Chị Lâm Lai Đệ không thèm ăn cơm anh nấu, nằm bẹp trên giường luôn. Anh Đàm Châu Mặc kêu con gái lớn gọi chị 2 lần, nhưng chị Lâm Lai Đệ cứ bảo không ăn. Anh Đàm Châu Mặc mặt mày yếu xìu, chẳng nói gì. Trong lòng hơi lo lo. Anh đâu có đánh mạnh đâu mà. Chỉ vỗ nhẹ nhàng như gãi ngứa có 2 cái thôi. Chẳng lẽ giận dữ thật sao nổi? Sức đàn ông trời sinh vốn mạnh hơn con gái. Hay là anh làm chị ấy đau thật rồi? Nghĩ tới đây, anh Đàm Châu Mặc không ngồi yên được nữa, tự mình vào phòng gọi chị ăn cơm. Chị Lâm Lai Đệ nghe tiếng bước chân anh, vội vàng ép nước mắt chảy ra, rồi cố tình khóc nức nở từng tiếng một. Hồi nãy là anh sai rồi. Dậy ăn cơm đi em không ăn thì lấy đâu ra sữa cho con bú. Nhìn mặt bé Minh Châu mà. Dậy ăn chút đi nha. Chị Lâm Lai Đệ chẳng thèm để ý còn cố tình khóc to hơn một tẹo nữa. Thôi được rồi, hay em đánh lại anh cho đỡ tức nha. Anh Đàm Châu Mặc chưa bao giờ dỗ vợ cả. Vì hồi trước vợ anh cũng chẳng cần dỗ. Chỉ từ lúc sinh bé út xong, chị ấy mới trở nên kiêu kỳ thế này. Anh chẳng biết dỗ kiểu gì luôn, dù sao cũng xin lỗi rồi đó. Chị Lâm Lai Để vẫn không thèm đáp lại, có lẽ vài ngày nữa chị ấy hết giận thôi. Thế là anh quay ra ngoài luôn. Hôm sau, bé Đàm Đông lại đến, gọi anh qua giúp xây tường tiếp. Chị Lâm Lai Để vẫn còn giận hơn, nên anh viện cớ đau lưng để từ chối. Ngày hôm sau, chú Đàm Hữu Quý đích thân qua gọi anh đi làm. Anh vẫn dùng lý do đau lưng để thoái thác, để chú Hữu Quý khỏi phàn nàn. Anh còn mua miếng cao dán lên lưng, đưa cho chú xem luôn. Đừng suốt ngày nghĩ mấy chuyện trên giường đó. Để dành sức mà làm việc đi con. Ba nói linh tinh gì vậy? Chị Lai Đệ đang ở cữ mà. Hai người ngủ riêng phòng riêng giường bao lâu nay rồi? Anh nhịn được 3 tháng rồi đó. Chị Lâm Lai Đệ trong phòng ôm con, cũng nghe được câu này. Ông già nói đúng ghê. Có sức thì đừng dùng cho vợ nha. Đem hết cho mấy chú mèo chú chó ngoài kia đi. Chú Đàm Hữu Quý tức đến run người, nghiến răng ken két. Con nghe nó nói gì không? Phải dạy thêm cho mạnh tay mới được. Ba về đi nha. Chuyện của mẹ thì ba khỏi lo. Con cô gái trong nhà kia ở cứ gần 1 tháng rồi đó. Chẳng đi làm ở đội sản xuất nữa. Hoàng hậu còn chẳng quý giá bằng nó. Con biết phải làm sao rồi. Chuyện của mẹ, vài ngày nữa con sẽ ra đồn cảnh sát. Chú Đàm Hữu Quý vừa cằn nhằn vừa bỏ đi. Cuối cùng bức tường nhà cũng xong. Mà chẳng cần anh giúp, anh Đàm Châu Mặc giấu chị Lâm Lai Đệ đi đến đồn cảnh sát ký giấy tha thứ. Dù sao cũng là mẹ ruột của anh biết làm sao được đây. Ba mẹ chồng ra tù được 1 tháng. Chẳng ai thèm đói hoài. Để làm hòa quan hệ, ba chủ động tặng một chiếc quần lót cũ. Nhưng ai ngờ trò nhỏ này bị con dâu nhìn thấu hết. Hôm đó, bà Triệu Đại Hoa muốn ăn trứng gà cho đỡ buồn, mới phát hiện con gà mái da của mình biến mất. Gà của tôi đâu rồi? Ai dám lấy gà của tôi hả? Do nhị thẩm ăn rồi đó. Con nhỏ đó dám ăn trộm gà của tôi hả? Nó xứng sao nổi. Bà Triệu Đại Hoa tức muốn xông qua tính sổ với chị Lâm Lai Đệ. Chân trước vừa bước ra, chân sau, đầu óc hiện lên cảnh chị Lâm Lai Đệ cầm dao đuổi chém. Thế là vội rụt chân lại ngay. Trong thời gian ở phòng tối, bà học được nhiều bài học lắm. Các chú công an bảo bà rằng, sở dĩ bà phải chịu giáo dục 1 tháng là vì anh Đàm Châu Mặc và chị Lâm Lai Đệ chẳng ai chịu ký giấy tha thứ cả. Chỉ cần một người ký thôi, thì bà đã về từ lâu rồi. Nói cách khác, anh Đàm Châu Mặc vốn rất hiếu thuận cũng giận bà vì chuyện ném con. Đã có chút không vui với bà rồi. Dù cuối cùng anh ấy cũng ký giấy tha thứ, nhưng khoảng cách trong lòng đã có rồi đó. Mấy ngày nay, bà suy nghĩ kỹ lắm. Nếu giờ mà đi gây chuyện, em là tình mẹ con sẽ càng xa cách hơn. Chẳng ai hiểu con bằng mẹ. Thằng hai này bình thường hiếu thuận nhất nhà, nhưng cũng có giới hạn của nó đó. Anh Mỹ ơi, sao bà không qua tính sổ với nhị thẩm hả? Đầu đau quá, đừng làm ồn tôi. Chiều đó, chị Ôn Nguyệt nấu chè đậu xanh, mang ra đội sản xuất cho anh Lý chiếc giải nhiệt. Từ xa, chị đã thấy 3 cô con gái lớn của chị Lâm Lai Đệ đang vây quanh cái giỏ chơi với em út. Chị Ôn Nguyệt tới dưới gốc cây, nhìn 4 nhóc con đáng yêu, mặt mũi đỏ ửng như táo chín vì nắng. Đầu đầy mồ hôi luôn. Bé út Đàm Minh Châu nằm trong giỏ bị côn trùng cắn mấy nốt đỏ. Bị khó chịu quá nên khóc òa lên. Thôi đừng khóc nữa. Được rồi nha. Cô cho con uống nước nha, được không? Cô ơi, em út chắc đó rồi đó. Con chạy về gọi mẹ tới cho em bú sữa nha. Con đừng đi đâu. Để tí nữa cô nhờ chú Lý đi dùm. Nắng gắt quá đó. May mắn ơi, mấy chị em ngồi dưới cây mát một lát đi. Lúc này, anh Lý Chiết thấy chị Ôn Nguyệt đến, cũng từ ruộng bước qua luôn. Tiểu Ngọc,
Sao em lại ra đây vậy? Trời nóng lắm, em sợ anh bị say nắng. Nên mang chè đậu xanh tới cho anh giải nhiệt nè. Anh mau cho bé Minh Châu uống chút nước đi. Khóc đến khản cả giọng rồi kìa. Anh không sao đâu, lần sau đừng mang nữa nha. Trời nóng thế này, em về nhanh đi. Ba mẹ của anh đàm này cũng kỳ thật. Con nhỏ xíu thế mà chẳng chịu giúp đỡ gì. Nhìn mấy đứa nhỏ bị nắng phơi đỏ hết cả mặt. Nếu mà say nắng thì nguy to luôn. Làm ông làm bà kiểu gì vậy chứ? Hết cách rồi, nhà nào cũng có chuyện khó nói mà. Gì mà hết cách chứ? Đàn ông bất tài mới nói hết cách thôi. Con gái thì làm sao? Không có con gái thì lấy đâu ra mấy anh đàn ông hả? Con gái dễ thương lắm mà. Anh đâu có nói không đâu. Chỉ sợ mấy bé bị say nắng thôi. Chị Ôn Nguyệt bảo anh Lý Chiết đưa chè đậu xanh cho mấy bé uống trước. Ba nhóc con hí hửng. Tôi ưng ực chè đậu xanh vào bụng luôn. Uống xong còn thòm thèm liếm môi nữa chứ. Anh Lý Chiết chạy ra ruộng gọi chị Lâm Lai Đệ tới cho bé bú sữa. Ôn Nguyệt, chị cảm ơn em nhiều lắm luôn. Thật không biết cảm ơn em thế nào cho đủ nữa. Cảm ơn gì chứ chị, chuyện nhỏ xíu thôi mà. Thế này đi chị ơi, em thấy bé Minh Châu ngủ rồi. Để ở đây chắc không ổn đâu. Để em dẫn mấy bé về nhà em. Em rảnh rỗi, để em trông giúp chị nha. Thế thì phiền em quá rồi. Có sao đâu mà, chẳng phiền gì hết. Dù sao em rảnh cũng là rảnh thôi. Chỉ sợ em trông không tốt thôi. Chị đừng trách em là được nha. Chị Ôn Nguyệt tính tình thoải mái, đôi mắt sáng long lanh đầy vẻ ngây thơ hồn nhiên. Không đâu, vậy nhờ em nha. Chị đang làm giày vậy hả? Nhìn sao kỳ kỳ vậy ta? Chị mua chuột hamster nhỏ xíu hả? Không phải giày cho chị đâu. Anh định hỏi là làm cho ai? Thì bỗng thấy bên giường có áo bông cũ của trẻ con. Trên đó vá thêm mấy miếng mới nữa. Áo thôi, hàng xóm cho đó. Nhà ai cho vậy? Mẹ anh mang tới. Anh Đàm Châu mặc giật thót trong lòng. Lén lút quan sát vẻ mặt chị Lâm Lai Đệ. Chị Lâm Lai Đệ chẳng có cảm xúc gì. Bình thản ngồi may vá. Bà Triệu Đại Hoa đưa áo cho anh Đàm Đa Phúc. Chị Lâm Lai Đệ chẳng hề hay biết chuyện này. Anh Đàm Châu mặc cảm thấy chị Lâm Lai Đệ không còn đoán mẹ anh như trước nữa. Lòng anh bỗng nhẹ nhõm hẳn ra. Anh muốn nhân cơ hội này thể hiện thật tốt. Để chị Lâm Lai Đệ hết giận luôn. Anh đi nấu cơm nha. Em mệt thì nghỉ ngơi chút đi. Chị Lâm Lai Đệ chẳng thèm đáp lại. Từ khi không phải hầu hạ chồng, không phải chăm sóc bố mẹ chồng, cãi nhau với chị em dâu xong, chị ấy thấy thoải mái cực kỳ luôn. Anh Đàm Châu mặc vừa ra tới sân, thì thấy bà Triệu Đại Hoa cầm cái gì đó bước vào. Mấy ngày nay bố mẹ qua đây. Có chuyện gì vậy? Bà Triệu Đại Hoa ra vẻ thương con lắm. Cầm cái quần lót vá chẳng vá đúc cả chục lần, đầy màu sắc rực rỡ, giơ ra cho anh Đàm Châu mặc xem. Cái này cho con nè, còn mới 60% đó. Anh con với em con không có đâu, chỉ mình đừng con nói thôi. Cho ai biết nha. Con lén mặc vào đi. Mẹ không nỡ cho ai, chỉ cho con thôi. Mẹ tiếc là mới giữ lại cho con đó. Anh Đàm Châu mặc chẳng muốn nhận cái quần lót này chút nào. Anh biết nó là của chú Đàm Hữu Quý. Mặc gần 20 năm rồi đó. Anh thấy hơi kỳ kỳ. Mặc quần lót cũ của người khác thì ngại lắm. Anh định bảo không cần đâu, nhưng chưa kịp mở miệng, bà Triệu Đại Hoa đã nhét thẳng vào tay anh. Ba anh em tụi con, mẹ thương con nhất đó. Hồi nhỏ con ngoan ngoãn lắm. Cũng vất vả nhiều, mẹ nhớ hết trong lòng luôn. Anh Đàm Châu mặc chẳng nói gì. Lớn lên nhờ tình thương của ba mẹ. Dù trong lòng có chút xa cách, anh cũng chẳng thể nào cãi nhau to với ba mẹ được. Lai Đệ còn giận không hả? Đỡ hơn nhiều rồi ạ, con đừng trách mẹ nha. Con là mẹ sinh ra mà. Cái nhà này trông cậy hết vào con đó. Mẹ sợ con mệt quá thôi, nên mới muốn chăm bé nhỏ. Nuôi con giờ khó lắm. Mẹ chỉ muốn tốt cho hai đứa thôi. Nghĩ sau này hai đứa sinh thêm bé trai, ba gái một trai, thì tốt biết mấy. Nhưng tụi con thích nuôi thì mẹ không can thiệp nữa đâu. Mẹ thật lòng thương con lắm đó nha. Nói tới đây, bà Triệu Đại Hoa ép ra vài giọt nước mắt. Anh Đàm Châu mặc trong lòng cũng chẳng vui gì. Con sinh được thì nuôi được ạ. Thôi, sau này đừng để chuyện vậy xảy ra nữa nha. Con không trách mẹ là mẹ vui rồi. Mẹ về nấu cơm đây. Con cứ sống tốt là được. Ăn ngon, uống khỏe là mẹ vui. Bà Triệu Đại Hoa quay lưng bước đi. Vừa ra khỏi cửa, nước mắt biến mất ngay tức thì. Bà về được 2 tháng rồi. Ngỡ rằng anh Đàm Châu mặc giận vài ngày là hết, rồi sẽ chủ động qua thăm bà như con ngoan. Nhưng ai ngờ anh chẳng tới lần nào. Bà kêu cháu qua gọi anh, mà anh toàn viện đủ lý do. Thế là bà Triệu Đại Hoa nghĩ không thể để căng thẳng mãi, kéo chị Lâm Lai Đệ lại thì thầm bên tai anh. Sớm muộn gì tình mẹ con cũng xa cách thêm thôi. Đồ nhóc con, dám đấu với ta, không biết mình nặng mấy cân hả? Chỉ chút mẹo nhỏ này thôi, con trai ta đã chẳng giận ta nữa rồi. Thật ra khi bà Triệu Đại Hoa vừa tới, chị Lâm Lai Đệ từ cửa sổ đã thấy hết. Chị nhìn chằm chằm mẹ con họ từ đầu tới cuối. Anh đi vào bếp, thì chị từ phía sau lục ngay túi quần anh Đàm Châu mặc, xem thử bà Triệu Đại Hoa đưa gì cho anh. Anh Đàm Châu mặc đang thái rau, bỗng cảm thấy tay chị Lâm Lai Đệ từ sau lưng thỏ tới. Anh mừng thầm trong bụng, chị ấy cuối cùng cũng chịu làm nành với mình rồi. Chắc muốn ôm mình từ sau lưng đây. Chị lén lút vòng tay từ sau lưng chồng, làm anh tưởng chị muốn làm hòa thật vui.
Ai ngờ chị chỉ lôi ra cái quần lót cũ tuê. Trước tiên anh cho bé Minh Châu bú sữa đi. Chút nữa mình làm chuyện nghiêm túc sau nha. Chị Lâm Lai Đệ nghe xong ngẩn người, miệng nhếch lên một nụ cười trêu chọc. Chị lục túi anh Đàm Châu Mặc lôi ra một món đồ. Nhìn kỹ một cái là cái quần lót sặc sỡ, chắc phải mấy chục năm tuổi rồi. Bà mẹ yêu quý của anh tặng anh đó. Bà ấy thương anh ghê luôn. Cái quần lót này chắc lâu đời hơn cả giấm chua với rượu trắng ha. Càng để lâu càng quý giá hả? Đã vậy còn là đồ second đến hẳn nữa chứ. Không phải anh cả mặc rách rồi vứt, thì là em ba mặc rách rồi bỏ đi. Chẳng thì cũng là của bố anh mặc hỏng luôn. Nhưng mà thôi, cả nhà anh thân nhau mà. Đây là tấm lòng yêu thương của bà mẹ tuyệt vời, dành cho cậu con trai cưng của bà đó. Anh đừng phụ lòng mẹ anh nha, phải quý lắm đó. Ngày nào cũng phải mặc vào. Ôm nó ngủ cho ấm áp nha. Mấy ngày nay, chị ghét bỏ vứt cái quần lót lên ngực anh Đàm Châu Mặc một cái bộp. Rồi tiện thể liếc anh một cái thật sắc, xong chị quay lưng đi thẳng vào nhà luôn. Em không lục túi, thì anh không vui hả gì? Anh vốn chẳng muốn nhận đâu mà. Trên đời chỉ có mẹ là tốt. Có mẹ thì con như báu vật vậy. Anh Đàm Châu Mặc hít một hơi thật sâu. Tâm trạng vui vẻ bay biến mất tiêu. Anh cứ tưởng chị Lâm Lai Đệ muốn làm lành với mình, nên mới lặng lẽ ôm từ phía sau như vậy. Ai ngờ toàn là anh tự ảo tưởng thôi. Anh buồn bã nấu xong bữa cơm trong tâm trạng ủ rũ. Mẹ ơi, con không muốn uống cháo nữa. Con muốn ăn cơm trắng cơ. Con thì ngày nào cũng được ăn cơm trắng luôn. Vậy bố sẽ cố gắng làm việc, để mẹ con 4 người đều được ăn cơm trắng nha. Cô ăn ngon lắm luôn. Cô ấy ngon cái gì, đồ gì cô cũng có hết. Lần nào cũng cho tụi con ăn nữa. Chú cũng chẳng nói gì, cô còn hôn miệng cô nữa cơ. Nghe mấy lời này, chị Lâm Lai Đệ thật sự ghen tị trong lòng, nghĩ lại hồi mới cưới. Anh Đàm Châu Mặc đối với chị cũng tốt lắm, nhưng từ khi sinh con, mọi thứ thay đổi hết rồi. Anh Đàm Châu Mặc cũng nghe hết mấy lời này. Dù từ đầu bữa tới giờ anh không nói gì, nhưng vẫn vảnh tai nghe mẹ con họ trò chuyện. Bố ơi, sao bố mẹ không hôn nhau vậy? Anh Đàm Châu Mặc bị hỏi cứng họng luôn, bắt giác liếc nhìn chị Lâm Lai Đệ một cái. Hai cô con gái đang to đôi mắt long lanh tò mò nhìn bố mẹ. Ăn cơm nhanh đi nào, trẻ con hỏi nhiều thế làm gì hả? Đêm đó trời đổ mưa to. Sáng hôm sau mưa vừa tạnh, anh Đàm Châu Mặc vội vội vàng vàng xách lưới ra con sông nhỏ ở ngã tư đường bắt cá. Lúc anh tới bờ sông, đã có kha khá dân làng ở đó rồi. Thời buổi này nghèo lắm, hễ có khe có sông là bị mọi người vét sạch sẽ luôn. Cơ hội thế này, các anh lớn trong làng không ai bỏ qua đâu. Ngay cả anh Lý Chiết cũng sáng sớm chạy tới. Anh Chiết, anh giàu thế thì đừng tranh cá với tụi tôi nữa. Anh muốn ăn bao nhiêu cá, chẳng phải vợ anh nói một câu là có ngay sao? Cô tiểu thư từ thành phố đúng là khác biệt. Nhiều tiền lắm luôn, tụi tôi chẳng có cái phúc đó đâu. Mấy người này kể tung người hứng, nói bóng nói gió. Dân làng ngoài mặt thì khen ngợi, anh Lý Chiết cưới được cô vợ tiểu thư thành phố, nhưng sau lưng lại chê bai, nhà chị Ôn Nguyệt là địa chủ thời xưa. Anh Lý Chiết mặt mày hơi khó chịu. Nhà Ôn Nguyệt có tiền đi nữa cũng là do bố mẹ cô ấy làm việc chăm chỉ mà có. Cưới nhau rồi là hai gia đình chung sức. Dù tôi không bắt cá, mấy anh cũng chưa chắc bắt thêm được con nào đâu. Chị Lâm Lai Đệ ôm bé Đàm Minh Châu ra tìm ba cô con gái. Trẻ con thích chơi đùa là chuyện thường, chắc lại chạy lung tung đâu đó. Chị vừa bước ra khỏi cửa thì bà Triệu Đại Hoa đã lù lù xuất hiện. Hồi trước cứ hễ mưa xong, hôm sau bà chắc chắn ghé qua, vì biết anh Đàm Châu Mặc đôi khi bắt được cá mưa, phải lấy hết cá đi mới được, không để chị Lâm Lai Đệ, người ngoài này với mấy đứa nhỏ ăn ké đâu. Nhưng vừa vào nhà, bà thấy yên ắng lạ thường. Bà Triệu Đại Hoa gọi vài tiếng mà chẳng ai trả lời, nhưng trên giường lại có đôi giày bông mới đen nhỏ xinh, lập tức thu hút ánh mắt bà luôn. Sashi 36, vừa khít chân tôi luôn nè. Tôi nói mà, tay không đấu lại đùi đâu. Tôi ném con của chị Lâm Lai Đệ thì đã sao nào? Chẳng phải vẫn ngoan ngoãn làm giày mới nịnh tôi sao? Bà Triệu Đại Hoa hớn hở ôm đôi giày bông vào lòng mang về nhà luôn. 3 giờ nửa tháng đầu ở nhà anh cả, nửa tháng sau ở nhà anh ba. Dù đã chia nhà ra ở riêng, nhưng bên ngoài vẫn không thừa nhận chia gia đình. Chỉ cần chưa phân nhà, thì ba anh em và mấy cô con vợ chồng già chúng tôi muốn sai bảo thế nào cũng được. Cho con mặc nè. Mẹ mua đôi giày này hả? Không phải mua đâu, là chị Lai Đệ làm cho mẹ đó. Mẹ tiếc không dám mặc, để cho con mặc nha. Con sinh cho nhà họ Đàm 3 cậu cháu trai, công to lắm đó. Nhưng con mang không vừa, nhỏ quá rồi. Mẹ ơi, chẳng phải con với mẹ mang cùng cỡ giày sao? Con nhớ là con mang cùng Sashi với mẹ mà. Thật ra bà vốn chẳng định cho chị Triệu Tuyết mang đâu, chỉ là giả vờ tốt bụng thôi, để chị Triệu Tuyết tưởng rằng ba mẹ chồng này thương con dâu lớn nhất nhà lắm. Chị Triệu Tuyết dù không mang vừa đôi giày, nhưng trong lòng vẫn ấm áp vui vui. Mẹ nhớ nhầm rồi, mẹ giữ lại mà mang đi nha. Hứ, mẹ mang thì tiếc lắm.
Giá mà con mang vừa được thì tốt biết mấy. Chị Lai đã nói chuyện với mẹ chưa? Không nói sao nổi, mà chị ấy vẫn tự tay làm giày mới cho mẹ đó. Chị ấy sinh 4 cô con gái. Cũng nhờ nhà họ Đàm nhân từ. Đổi lại nhà khác là bị đuổi từ lâu rồi. Chị ấy cũng tự biết mình đuổi lý mà. Nhờ con trai tôi mà chị ấy có cơm ăn đó. Chứ chị ấy chẳng làm được gì to tát đâu. Cũng tại chị ấy, thật sự chẳng có tài cán gì. Đẻ hết cô con gái này đến cô con gái kia. Mấy cô nhóc này thì giúp ích được gì chứ? Chẳng giúp được gì sất. Chẳng phải là nuôi con cho nhà người khác thôi sao? Đầu óc chị ấy, ngốc nghếch chẳng ai sánh bằng. Sau này chết đi chẳng ai đập chậu cho đâu. Kể chị ấy, sớm muộn gì cũng có ngày hối hận. Vẫn là con hữu dụng hơn. Đẻ một lần được hẳn 3 cậu con trai. Chị Triệu Tuyết nghe mà tự hào lắm. Sinh 3 cậu con trai là niềm vinh dự cả đời chị. Bà Triệu Đại Hoa cất đôi giày xong lại qua nhà anh Đàm Châu mặc. Lần này gặp được anh luôn. Anh mang từ sông về mấy con cá chấm cỡ vừa vừa. Thả vào cái xô nước trong sân. Ôi, mấy con cá này đẹp ghê nha. Bé Đông thích ăn cá lắm luôn. Mẹ bảo chị dâu cả cho ít nước tương vào kho. Ê, ngon hết sảy luôn. Mẹ ơi, nhà con cũng có mấy nhóc cần ăn mà. Bà Triệu Đại Hoa cười khì khì, nghĩ thầm vừa mới làm lành xong, lấy hết cá đi ngay thì hơi kỳ. Con nhỏ này để lại cho con nha. Ba cô nhóc nhà con còn bé, không ăn cá được đâu. Sợ mắc nghẹn cổ lắm, con tự ăn đi. Mấy con kia mẹ mang về cho bé Đông nhà mình nhé. Chúng nó là cháu ruột của con đó. Tục ngữ có câu, một đứa cháu bằng nửa đứa con. Sau này mấy cô con cái con lớn lên lấy chồng hết. Chẳng phải nhờ mấy đứa cháu sao? Lúc con mất, cũng là bé Đông đập chậu cho con đó. Con nên thương bé Đông như con ruột đi nha. Yêu chúng nó như con mình luôn. Con gái, rõ ràng nhà mình có tới 4 cô công chúa, mà bà nội cứ cố ép mình thương mấy đứa cháu. Cuối cùng chỉ đổi lại được một trận mỉa mai. Đàn Châu Mặc, anh đang làm gì vậy hả? Châu Mặc mang về được mấy con cá. Tôi lấy ít về cho mấy đứa cháu anh ăn nha. Ăn cá ngon lắm đó. Nghe nói ăn cá giúp người ta thông minh hơn nữa. Giờ anh đối xử tốt với chúng nó, thì sau này chúng nó cũng coi anh như bố mẹ ruột mà. Hiếu thảo lắm luôn. Hứ, tôi chẳng nói với bà rồi sao? Muốn tôi thương bé Đông nhà bà hả? Được thôi, mẹ kế cũng là mẹ mà. Bà đuổi con dâu cả của bà đi. Tôi qua ngủ chung chăn với anh cả đây. Bà hỏi 2 cậu con trai kia của bà xem có đồng ý không? Chị nói cái gì vớ vẩn vậy hả? Thế gọi là lăng nhăng đó. Sẽ bị người ta khinh rẻ chết luôn. Không chỉ là lăng nhăng đâu, mà còn là bậy bạ nữa đó. Có gì lạ đâu chứ. Nhà họ Đàm bà chẳng phải từng có chuyện này rồi sao? Bà Triệu Đại Hoa mặt lúc đỏ lúc trắng vì tức. Lời trơ trẽn thế này, chị dám nói ra miệng hả? Bà cũng biết là trơ trẽn sao nổi. Tôi còn tưởng bà không biết chứ. Lấy đồ nhà tôi cho cháu bà ăn. Thế là sao? Con gái tôi không có miệng hay tôi không có miệng hả? Đồ ngốc, mới đi nuôi con nhà người khác như con mình. Cháu ruột cái gì chứ? Chẳng có máu mủ gì với tôi cả. Tôi thương cái nỗi gì? Chưa thấy bà mẹ chồng nào trơ cháo như bà. Thiên vị rõ ràng thế luôn. Cũng chỉ có thằng con ngốc của bà tin bà thôi. Bà Triệu Đại Hoa tức đến trợn mắt lên, liếc mắt ra hiệu cho anh Đàm Châu Mặc nói đỡ cho bà. Nhưng anh Đàm Châu Mặc biết rõ, hôm nay nếu để bà Triệu Đại Hoa mang mấy con cá này đi, chị Lâm Lai Đệ sẽ không để anh yên đâu. Mẹ ơi, anh cả với anh ba ở nhà rảnh rỗi mà. Muốn ăn cá thì bảo hai anh ấy tự đi bắt đi. Chị Lai Đệ còn phải cho bé út bú sữa nữa, không có dinh dưỡng là không được đâu. Bà Triệu Đại Hoa không ngờ cậu con trai vốn luôn ngoan ngoãn với bà, giờ thật sự bị chị Lâm Lai Đệ xúi giục rồi. Châu Mặc, con cũng thấy mẹ thiên vị hả? Mẹ chỉ thiếu điều móc tin ra cho con xem thôi. Vì mấy con cá, con dâu con mắng mẹ thành thế này. Châu Mặc, con đang đâm vào tim mẹ đó. Bà Triệu Đại Hoa khóc lóc ôm ngực, làm ra vẻ thất vọng lắm. Bà chậm rãi bước ra cửa, đặt mấy con cá xuống. Chẳng cho con nào hết. Giờ chưa chia nhà, đồ của con trai tôi cũng là của tôi. Nó phải hiếu kính tôi chứ. Dù có chia nhà đi nữa, tụi con cũng phải nuôi bố mẹ già chứ. Cho mẹ một con đi. Mẹ nói cũng không sai, mình phải hiếu thảo với người lớn mà. Chị Lâm Lai Đệ chỉ muốn ném con cá vào mặt anh Đàm Châu Mặc. Chị nghiến răng kìm cơn giận dữ. Được lắm, anh thuê nhà, cút ra ngoài sống với mẹ anh đi. Mang hết cá của anh đi luôn. Tôi chẳng thèm đâu. Bà Triệu Đại Hoa nhân cơ hội làm ầm lên, giả vờ như bà mẹ chồng bị con dâu xấu tính ngược đãi, tủi thân lắm. Nước mắt tuôn rơi lã chã. Ôi trời ơi, mẹ biết con khó xử mà. Mẹ không muốn con khó xử đâu. Đây là số phận mẹ chấp nhận vậy. Hu hu, anh Đàm Châu Mặc nhíu mày chặt lại. Cơn giận trong lòng bốc lên tận đầu. Chị ấy cứ phải nói mấy lời làm anh mất mặt vậy sao? Nói chuyện tử tế với nhau không được hả? Chị Lâm Lai Đệ ôm con vào nhà. Khoảng 20 phút sau, anh Đàm Châu Mặc cầm con cá bước vào. Mời anh cút ra ngoài, cảm ơn nha.
Anh Đàm Châu mặc ngực như bị tảng đá chặn ngang. Anh đưa con cá tới trước mặt chị Lâm Lai Đệ, ra hiệu rằng anh đã làm đứa con bất hiếu, không đưa con cá này cho mẹ. Mẹ chẳng nói gì hết, cầm cá đi ra ngoài rồi. Chị Lâm Lai Đệ trong lòng thoải mái hơn chút. Nếu anh Đàm Châu Mặc mà đưa cá cho bà Triệu Đại Hoa, chị chắc chắn sẽ làm ầm lên với anh một trận ra trò. Chị vừa định vén áo cho con bú, thì anh Đàm Châu Mặc lại bước vào, tay cầm 10 đồng tiền lẻ, mỗi đồng 1 hào, đặt trước mặt chị Lâm Lai Đệ. 1 đồng này là tiền thuê nhà đó. Còn mấy đồng này nữa, 2 hôm trước anh bán được một cái mật rắn cho một ông thầy thuốc đông y, tiền này cũng đưa em luôn. Giọng anh Đàm Châu Mặc trầm trầm, dù anh tự nguyện đưa tiền, nhưng mấy chuyện chị Lâm Lai Đệ làm gần đây khiến anh chẳng cười nổi chút nào. 2 đồng 5 hào này là để nuôi 4 cô con gái, chứ không phải cho anh đâu. Anh Đàm Châu Mặc lặng lẽ bước ra ngoài, nói nhiều cũng chẳng ích gì, khéo lại còn cãi nhau nữa. Anh vẫn làm cơm như mọi ngày, nấu hết mấy con cá luôn. Làm cơm xong xuôi, thấy thật là kịch tính, anh không nỡ lòng nào, lén mang một con cá tới nhà bà Triệu Đại Hoa. Anh Đàm Châu Mặc vừa đi khỏi, bà Triệu Đại Hoa lập tức chia con cá cho mấy đứa cháu. Nhị thúc của tụi con đúng là đồ vô dụng, chỉ gửi có mỗi con cá bé tí tẹo thế này. Lúc mẹ tới thì muộn mất rồi, nghe nói anh hai bắt được mấy con cá ngon lắm, mà lại chỉ gửi có một con thôi. Mẹ thấy chắc chắn là do chị Lai Đệ giở trò. Dạo này chị Lai Đệ như biến thành người khác vậy. Hồi trước chẳng bao giờ thế đâu, giờ thì như con nhím xù lông luôn. Hay là chị ấy bị ma nhập rồi? Chắc là bị ma nhập thật đó. Châu Mặc đúng là đồ vô dụng, đến vợ mình cũng chẳng quản được, chẳng ra gì cả, chẳng nỡ đành, chẳng nỡ mắng. Nuông chiều lên tận trời luôn. Bà ơi, con muốn ăn cá nữa. Chưa no đâu ạ. Con qua nhà nhị thúc lấy thêm đi. Bà Triệu Đại Hoa thầm thở dài trong lòng. Mới bị chị Lâm Lai Đệ làm cho tức điên lên, giờ bà chẳng muốn qua đó chịu trận nữa. Mấy đứa uống cháo đi, hết cá rồi nhé. Nhị thúc con làm có chút chẳng được bao nhiêu đâu. Nhị thúc giờ nhát như thỏ đấy vậy. Mẹ nhìn mà chán luôn. Đúng đúng đúng, bé Đông nhà mình lớn lên chắc chắn giỏi nhất. Đừng có học nhị thúc con nha. Đến cả vợ mà cũng chẳng dám dạy dỗ. Bé Đàm Đông lặng lẽ ghi nhớ mấy lời này trong lòng. Bên kia, chị Lâm Lai Đệ ăn cơm nhân xong, hôm nay rảnh rỗi, mang đôi giày bông chị làm tặng chị Ôn Nguyệt. Chị vào phòng tìm một vòng mà chẳng thấy đôi giày đâu cả. Chị bỗng nhận ra đôi giày có thể bị ai đó lấy mất. Đôi giày bông mới tôi làm, anh lấy rồi hả? Anh không lấy đâu, vậy đôi giày của tôi đâu rồi? Đó là tôi làm để tặng chị Ôn Nguyệt mà. Chị ấy giúp mình trông con lâu vậy rồi. Đôi giày này là để tôi cảm ơn chị Ôn Nguyệt đó. Để anh tìm giúp em nha. Hai vợ chồng lại cùng nhau tìm thêm lần nữa, nhưng vẫn chẳng thấy đâu cả. Bà Triệu Đại Hoa từng có tiền án tiền sự, hay lẳng lặng qua đây lấy đồ lắm, nên người đầu tiên chị Lâm Lai Đệ nghi ngờ chính là bà ấy. Có phải mẹ anh lấy không? Anh qua nhà mẹ anh xem thử đi, mang đôi giày về đây cho tôi. Chắc không phải mẹ lấy đâu, tìm thêm tí nữa đi. Chị Lâm Lai Đệ chẳng nói gì, nhấc chân định tự mình đi tìm bà Triệu Đại Hoa. Lai Đệ, em đi đâu vậy hả?